Các bạn biết không, ngày đầu tiên học một ngôn ngữ mới luôn là ngày quan trọng nhất. Vì nếu học xong mà vẫn chưa biết cách chào hỏi và giới thiệu bản thân thì coi như là chưa học được gì cả. Và trong 10 phút tới đây tôi sẽ giúp cho các bạn học và nói được ngay những từ đầu tiên bằng tiếng Tây Ban Nha và theo đúng phong cách của người bản xứ thường dùng. Xin chào các bạn, tôi là Huân Nguyễn. Hôm nay chúng ta bắt đầu video ngày 1 trong series 7 ngày phá băng tiếng Tây Ban Nha với chủ đề chào hỏi và giới thiệu bản thân. Nếu các bạn đã sẵn sàng thì hãy chú ý lắng nghe và đọc theo lời dẫn bằng tiếng Tây Ban Nha để vừa luyện nghe, vừa luyện nói và ghi nhớ từ vựng. Chúng ta bắt đầu nhé! Phần 1. Chào hỏi cơ bản. Xin chào. Hola. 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 Chào buổi sáng. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Chào buổi chiều. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Chào buổi tối. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Bạn khỏe không? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Tôi khỏe, cảm ơn. Estoy bien, gracias. Estoy bien, gracias. Estoy bien, gracias. Trong phần 1 vừa rồi, chúng ta đã học 4 cách để chào hỏi. Thật ra cách chào hỏi trong tiếng Tây Ban Nha thì cũng tương tự như tiếng Anh thôi, không có gì đặc biệt cả. Chỉ là chúng ta sử dụng từ như thế nào cho nó linh hoạt, cho nó đúng ngữ cảnh. Thì đối với từ hola thì chúng ta có thể sử dụng bất cứ lúc nào, bất cứ hoàn cảnh nào cũng được. Còn từ buenas noches thì có nghĩa là chào buổi tối và nó cũng có nghĩa là chúc ngủ ngon. Thế thôi, rất đơn giản. Chúng ta tiếp tục nhé. Phần 2. Giới thiệu bản thân. Tôi tên là Huân. Me llamo Juan. Me llamo Juan. Me llamo Juan. Tên bạn là gì? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Bạn đến từ đâu? ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? Tôi đến từ Việt Nam. Soy de Vietnam. Soy de Vietnam. Soy de Vietnam. Rất vui được gặp bạn. Mucho gusto. Mucho gusto. Mucho gusto. Rất hân hạnh. Igualmente. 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 Đối với phần 2 vừa học thì tôi chỉ lưu ý các bạn là có từ mucho gusto thì chúng ta chỉ nên nói chậm, nói rõ thôi, chứ không nên nói nhanh. Vì trong giao tiếp thực tế thì khi chúng ta vui vẻ và tỏ ra hân hạnh làm quen với ai đó thì chúng ta chỉ nói từ tốn thôi, chứ không nên nói nhanh. Bởi vì nói nhanh thì nó sẽ tỏ ra hời hợt, như kiểu bị bắt buộc phải làm quen ấy. Chúng ta chỉ nói mucho gusto. Mucho gusto. Đó, chúng ta nói ở tốc độ bình thường thế thôi. Ok. Như vậy là chúng ta vừa học xong 12 câu quan trọng nhất khi chào hỏi và giới thiệu bản thân. Nếu chúng ta ghép lại với nhau thì chúng ta sẽ có một đoạn hội thoại hoàn chỉnh. Ví dụ như thế này nhé. Hola, ¿cómo estás? Estoy bien, gracias. ¿Cómo te llamas? Me llamo Ana. ¿Y tú? Me llamo Juan. ¿De dónde eres? Soy de Vietnam. Mucho gusto. Igualmente. Đó, đấy chính là một đoạn hội thoại rất tự nhiên. Các bạn có thể tua lại video này để vừa luyện nghe, vừa luyện nói theo nhịp.
và ghi nhớ từ vựng. Và chỉ cần nắm được khoảng tầm 7-8 câu thôi là các bạn đã có thể mở đầu một cuộc hội thoại cơ bản bằng tiếng Tây Ban Nha. Rất dễ đúng không ạ? Và bây giờ là phần đố vui nhé. Có một câu trong tiếng Tây Ban Nha mà người bản xứ hầu như không bao giờ phát âm chính xác được. Đó là từ Việt Nam. Đối với từ này chắc là tôi cũng không cần phải hướng dẫn các bạn phát âm như thế nào đúng không ạ? Ai cũng biết. Các bạn chỉ cần lưu ý là khi mà viết từ này bằng tiếng Tây Ban Nha ấy, thì chúng ta viết liền vào, và vào cái chữ N ấy, thì chúng ta viết thường giống như tiếng Anh thôi. Nhưng điều thú vị là người bản xứ ấy, khi mà người ta phát âm cái từ này thì người ta phát âm là Việt Năng đó. Các bạn có biết vì sao không? Tôi tin là các bạn có thể tự tìm hiểu được. Và tôi khuyến khích các bạn tự tìm hiểu, vì câu trả lời nó sẽ giúp cho các bạn hiểu tiếng Tây Ban Nha nhiều hơn. Và hãy bình luận câu trả lời của các bạn ở phía dưới nhé, phía dưới của video này. Còn câu trả lời của tôi thì tôi sẽ bật mí ở video thứ 7, cũng chính là video cuối cùng của series này. Như vậy là chỉ trong vài phút thôi, các bạn đã có thể tự giới thiệu bản thân, hỏi thăm và làm quen bằng tiếng Tây Ban Nha. Trong video ngày 2, tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cách cảm ơn và xin lỗi theo đúng cách mà người bản xứ thường dùng. Sẽ thú vị hơn rất nhiều so với những gì các bạn học trong sách giáo khoa. Các bạn có thể xem luôn video tiếp theo tại đây nhé. Và nếu các bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại bình luận, bấm like và chia sẻ cho bạn bè cùng học nhé. Tôi là Huân Nguyễn và hẹn gặp lại các bạn trong video ngày 2. Hasta mañana!